Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được thường xuyên bảo trợ bởi Bệnh viện Orange Coast Memorial, một bệnh viện vô vị lợi mà Hương Thơ đang làm việc toàn thời gian. Và quý vị mọi thắc mắc về bệnh viện, những dịch vụ của bệnh viện xin gọi cho Hương Thơ số 378 7969 714 378 7969. Và hàng tuần Hương Thơ thường mời các bác sĩ đang cộng tác với bệnh viện lên để nói chuyện với quý vị những đề tài quan trọng liên quan đến sức khỏe của chúng ta. Và quý vị đang theo dõi phần nói chuyện Hương Thơ với bác sĩ Brian Võ, một bác sĩ trẻ tuổi chuyên về khoa phổi và những bệnh trầm trọng. Và đề tài ngày hôm nay là một cái bệnh mà tôi nghĩ rằng đa số chúng ta đa phần cũng mắc phải, đó là ngáy khi ngủ, và nó liên quan đến một cái chứng bệnh khác gọi là sleep apnea, là chứng nghẹn thở khi ngủ, nó cũng liên quan đến ngáy. Thưa bác sĩ, trước khi bước qua phần phương pháp điều trị đó thì bác sĩ có thể nhắc lại lần nữa sự phân biệt khác biệt giữa ngủ ngáy và ngáy liên quan đến chứng sleep apnea là chứng nghẹt thở khi ngủ. Ngáy bình thường á thì nó không có ảnh hưởng đến lâu dài. Mà nếu ngáy mà đi kèm theo cái bệnh mà nghẹt thở ban đêm khi mình ngủ thì nó có thể làm cho mình có dậy tới nhiều cái bệnh. Thứ nhất là cái tỷ lệ bệnh tim, tỷ lệ bệnh rối loạn đường tim mạch, bệnh bất tắc tự tử cũng cao hơn ở trong những người bị bệnh nghẹn thở ban đêm mà không có chữa. Đa số những người mà bị bệnh nghẹn thở ban đêm mà không được chữa lâu ngày có thể làm cho tăng xông cao lên, làm cho mỡ cao lên, làm cho tiểu đường khó chữa hơn, có thể làm cho mất trí nhớ, có thể làm cho liệt dương, có thể làm cho người mỏi mệt, không đủ sức và khó thở, và có thể làm cho cái tăng xông, không những tăng xông mà đo tay chân rồi mà tăng xông trong phổi cũng cao lên nữa, làm tim dày lên và cứng lên. Vâng, cái quan trọng nãy bác sĩ có nhắc tới là giấc ngủ là một cái quá trình để chúng ta hồi phục, lấy lại năng lượng cho ngày kế tiếp. Chúng ta có thể làm việc sinh hoạt bình thường, mà mình bị ngáy rồi mình phải thức giấc. Nhiều khi ngáy bình thường thì bị đánh thức dậy bởi ông xã hay bà xã. Còn nếu mà ngáy vì liên quan đến chứng sleep apnea là chứng nghẹn thở đó, thì mình không ngủ đủ giấc thì mình sẽ rối loạn tất cả những thứ trong cơ phận trong cơ thể, mình sẽ không được khỏe mạnh vào ngày hôm sau, và mình sẽ buồn ngủ ban ngày, phải không bác sĩ? Dạ đúng rồi. Thì những cái triệu chứng là gồm có những cái gì nữa ngoài thì ngủ gà ngủ gật? Dạ, ngủ gà ngủ gật. Có rất nhiều người bị bệnh này, nhưng mà nhiều khi họ không biết. Tại vì họ nghĩ là họ ngủ đủ 8 tiếng là họ không có bị. Nhưng thật ra cái thức giấc đó, đa số người ta không biết là người ta thức giấc. Đó, sáng dậy á, thì giống như là bị đi nửa trái đất, nửa quả cầu. Nhưng mà bị jet lag vậy đấy, ngủ mà cảm giác không có đủ, sáng dậy thì cảm thấy rất là khó chịu. Cả ngày á, ngồi đâu á, là ngủ đó, ngồi xuống là ngủ. Nhiều khi nguy hiểm đến nỗi á, mà lái xe mà ngủ gây ra tai nạn. Đó, có rất nhiều người bởi vì vậy mà hàng đêm thức dậy đi tiểu nhiều lần. Đó, rồi dù không uống nước mà cũng đi tiểu nhiều lần. Mà nhiều khi phụ nữ đó cũng thức dậy đa số mà thức dậy đi tiểu nhiều lần là đàn ông đến tuổi thì cái prostate người ta bự ra. Còn đây phụ nữ bị cái bệnh này nhiều khi ban đêm cũng thức dậy nhiều lần để đi tiểu. Đó, rồi khi mất trí nhớ, con người mình không vui, rồi cứ khó chịu. Rồi có nhiều người tới khám bởi vì khó thở, cả ngày không thở được. Nhưng mà khi kiếm ra là bệnh tim vẫn không có bệnh tim, phổi cũng không có phổi, mà là bởi vì thiếu ngủ ban đêm do là nghẹt thở. Vậy là cảm thấy khi mình giấc ngủ mình không có được hoàn chỉnh thì mình nên đi khám bác sĩ để có thể nghi ngờ là mình bị chứng sleep apnea. Vậy cái phương pháp điều trị như thế nào thưa bác sĩ? Thì cái phương pháp điều trị ban đầu á, là mình phải thay đổi cuộc sống của mình. Đó, một cách dễ nhất là khi mình ngủ một bên. Đó, mình ngủ nhiều gối. Nếu mình lên cân thì mình nên giảm cân. Mình tập thể dục, mình diet để cho cái cân giảm cân mình xuống thì cái sleep apnea nó cũng đỡ hơn. Đó. Đừng nên uống rượu trước khi đi ngủ. Không nên uống những cái thuốc gì mà làm cho những cái cơ mình nó mềm đi, như thuốc giảm đau, thuốc an thần, thuốc ngủ. Mà nếu cần uống thì mình cũng phải uống thôi, nhưng mà nếu không cần uống thì không nên uống. Đó. Mình uống rượu cũng như rượu wine, một ly rượu, hay là rượu thuốc bắc hay rượu mơ hay gì được? Chắc cũng ok. Mà đây á, thì mình uống thí dụ mà uống mà
cách 2 tiếng trước khi ngủ. Hai ngủ hay là mình uống một cái serving á, là một ly nhỏ, chung nhỏ thôi thì cũng vẫn ok. Nhưng nếu mình uống quá nhiều thì cái đó khi mình đi ngủ á, nó làm cho mấy cái cơ mình nó mềm đi. Thì cái cổ họng nó sẽ xẹp xuống. Đó. Mà nếu làm những cách đó không đủ thì mình phải chữa bằng mấy cách khác. Đó. Một cách chữa là mang cái mouth guard, mà cái đó là phải do nha sĩ đeo, nha sĩ đo và nha sĩ làm design làm cái mô và cái hàm của mình. Còn phương pháp phẫu thuật, cái phương pháp phẫu thuật á, là trước đây mấy chục năm á, thì có rất nhiều người đi phẫu thuật, nhưng mà trong quá trình á, mà tìm hiểu á, thì phẫu thuật á, rất quá nặng nề, nhưng mà chưa chắc á, là giúp được cái bệnh này. Nếu mà cái cấu trúc của cổ họng á, nó làm nghẹt quá bởi vì á, là amidan bự, thí dụ mình amidan mình quá bự, nó làm nghẹt thì mình nên đi mổ. Chứ đa số á, là cái trường hợp mà sleep apnea là không nên đi mổ, và mổ á, đa số nó cũng không giúp được. Mà quan trọng á, là mình phải thay đổi cách sống của mình. Đó, mình thay đổi cách sống, mình tập thể dục, mình giảm cân trước. Đó, rồi sau đó mà vẫn còn thì mình đi thử để mình, và một cách mà tiện nhất đó là đeo cái máy đó là gọi là CPAP á. Đó. Vâng, vậy khi mà một người tới thì bác sĩ chẩn đoán đầu tiên trước khi mình chọn lựa cái phương pháp điều trị là phải đo cái hơi thở trước. Thì mình phải hỏi mình coi thử bệnh nhân có những triệu chứng hay là cái hiện tượng làm cho mình nghi ngờ về cái bệnh đó không. Rồi nếu mà bệnh nhân muốn đi thử thì mình gửi bệnh nhân đi, nó gọi là cái sleep study. Thì bệnh nhân tới một cái sleep center và ngủ qua đêm để cho đo cái brain wave, đo cái lượng oxy và đo cái hơi thở. Mà nếu mà bệnh nhân được khám phá là bệnh sleep apnea thì sẽ cho bệnh nhân đeo cái mask, và từ đó mình biết được là cái áp suất mà trong cái mask cần bao nhiêu để giữ cái cổ họng mở ra và thông ra trong khi ngủ. Bệnh này nó có chữa dứt không thưa bác sĩ? Bệnh này á có thể làm giảm bớt thôi chứ làm giảm cũng không thể. Nếu mà mình mập, rất là mập, khiến cho mình bị bệnh sleep apnea, mà cái severity của sleep apnea nó không nhiều lắm, thì khi mình giảm cân xuống thì nó sẽ giảm bớt, và nhiều khi mình không còn mang nữa. Nhưng mà đa số là không có chữa hết, nhưng mà mình chỉ có thể kiểm soát nó thôi. Vâng, cảm ơn bác sĩ rất nhiều, và một lời cuối xin bác sĩ có thể tổng kết những cái điểm quan trọng nhất trong cái đề tài ngày hôm nay. Thì bất cứ cái gì mà làm cho cái cổ họng mình nó hẹp xuống khi mình ngủ thì có làm cho mình ngáy. Ngáy là một cái chuyện rất bình thường. Đa số ngáy nó ảnh hưởng người bên cạnh hơn đối với mình. Nhưng mà nếu ngáy mà kèm chung với cái sự kiện mà nghẹt thở thì nó sẽ gây tới những cái hậu quả không nên. Mà những cái triệu chứng mà thông thường nhất là mệt, khó chịu, không được vui, và nó có thể dẫn tới bệnh tim và nhiều bệnh khác như tiểu đường, rồi bệnh cao mỡ. Vậy nếu mình không chữa là cũng nguy hiểm. Mình không chữa là nguy hiểm, là cái xác suất mà bệnh tim, rối loạn tim nó cao lên. Mà nãy bác sĩ có nói là bị chết bất đắc kỳ tử. Thì cái xác suất oxygen. Cái xác suất bởi vì nó có thể làm cho bị arrhythmia, là rối loạn cái đường tim mạch. Đó, thì như vậy. Vâng, cảm ơn bác sĩ Brian Võ rất nhiều. Chúng ta đã hết giờ và mong rằng bác sĩ sẽ trở lại với một đề tài quan trọng khác liên quan đến phổi, một hơi thở là sự sống. Mọi thắc mắc xin quý vị ghi lại số điện thoại của bác sĩ Brian Võ trên màn hình, và tất cả những thắc mắc khác tại Bệnh viện Orange Coast xin liên lạc với Hương Thơ ở số 714 378 7969. Mến chào bác sĩ và cảm ơn quý vị. Cảm ơn chị.